Chào các bạn và video này hướng dẫn các bạn hát bài được mang tên là Row, row, row your boat. Trước hết chúng ta hãy cùng ngắm nhìn phần linh hồn của tiếng Anh chính là phần trọng âm và âm tiết nhé. Nào, chúng ta cùng hát với nhau nhé. Row, row, row your boat gently down the stream. but a dream. Toàn bộ những từ được khoanh tròn chính là trọng âm của câu mà chúng ta cần hát nhấn vào đó. Um, chúng ta sẽ sang phần tiếp theo là chú ý về nghĩa của câu cũng như động từ nhé. Trước hết, bài hát được bắt đầu bằng một câu mệnh lệnh. Hãy chèo, chèo, chèo con thuyền của bạn. Ở đây động từ đang ở dạng nguyên thể này, không hề có to, không có to ở trước này, cũng không có verb in đằng sau. Động từ như này, đứng đầu câu thì mình có thể phát hiện ra ngay là động từ nguyên thể Hãy trèo con thuyền của bạn trèo như thế nào ạ? Ở đây chúng ta thấy gen, gentle, gently này là xuất phát từ tính từ gentle, tức là nhẹ nhàng, dịu hiền ấy. Bạn nào mà bạn rất là mềm mại, dịu hiền thì gọi bạn ấy là bạn gentle Đây là chúng ta sẽ trèo một cách um, mềm mại, xuôi theo dòng suối, tức là không trèo ngược dòng Câu này thể hiện là hãy trèo con thuyền thuận theo tự nhiên con thuyền ở đây chính là ám chỉ cái cuộc đời của mình, cái hướng đi của mình và hãy thuận theo tự nhiên. Cái stream này chính là cái nature. Và trèo với cái cảm xúc như thế nào? Hãy trèo merrily, merrily, merrily. Ở đây merrily này chính là dạng phó từ của tính từ merry. Chúng ta nhớ lại như là Merry Christmas. Giáng à, sinh vui vẻ nhé thì Mary đây là vui vẻ Vậy ở đây là chúng ta hãy trèo con thuyền của mình trong theo xuôi theo dòng suối một cách đầy vui vẻ Vậy thì cả ba cái dòng bài hát này mới là cả một câu đầy đủ Và như các bạn để ý thấy thì từ Merrily này nó ở các cái nốt rất là khác nhau này Merrily, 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 merrily Vậy là cái nốt nó có đi, đi xuống các bạn ạ Merrily, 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 thể hiện ở đây là uh, dù trong hoàn cảnh này lên bổng xuống trầm có những lúc vui vẻ có những lúc khó khăn uh, của dù cái hoàn cảnh như thế nào những nốt nhạc trong cuộc sống có lên hay xuống thì chúng ta luôn giữ cái tinh thần là vui vẻ merrily merrily và life is but a dream cuộc sống là gì mà nếu không có ước mơ cơ chứ uh, thì ở đây sử dụng cái công thức động từ to be này và ở đây là uh, something is but something ví dụ tôi sẽ nói là i am but a teacher tức là gì nếu không phải là một giáo viên cơ chứ Đấy, ý là uh, nếu tôi không là giáo viên thì sẽ là gì đây ở đây bật bật đây giống như là if not a dream đấy ok về mặt nghĩa thì chúng ta đã hiểu rồi uh, nội dung của bài hát có hai câu uh, và câu thứ hai này thể hiện rằng là thế không ngừng mơ ước uh, thế rồi um, bây giờ chúng ta sẽ sang phần tiếp theo là nối biến nốt âm nhé mình sẽ ký hiệu bằng màu tím hồng tím này row row à, cách bắt đầu bài hát được là âm o ấy nó làm cho bài hát rất là thú vị row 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 your boat cái từ your này chúng ta sẽ có thể không hát được hẳn thành âm your nếu mà các bạn hát nhanh và bạn đã ở trình độ cao của tiếng anh bạn có thể hát là row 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 your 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 giống như là thành âm ơ nhưng nếu bạn hát chậm rãi và đang ở trình độ cơ bản thì mình khuyên các bạn vẫn hát nguyên là âm yor, row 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 your boat, gently, uh, gently ở đây là âm âm d như thế này. vì vậy mình hát bật hơi, gently down the stream, uh, cũng không hề có biến nối âm gì ở đây đâu, vẫn giữ nguyên như vậy. chú ý âm um, ao này mình ngoác miệng ra, down the stream, giờ thè lưỡi này và stream là âm y căng. Cái sự kết hợp giữa sotaro này rất là khó đấy nhá. Bạn sẽ dễ bị hát thành là stream, kiểu như là live stream ấy, nhưng nó sẽ là stream. The stream today I have a live stream video. Merrily thì trong âm rơi vào me rồi. Uh, em là em ngắn cho mình không đọc quá to. Ở miệng, khẩu hình miệng ấy sẽ nhỏ nhẹ và ngắn âm Giật lên một chút Merrily Âm y ở đây để hát cho hay hơn thì có thể biến thành âm ơ Nhưng mình không nên hát thô thành là merrily Mà nó là y xu hướng về ơ thôi Mer -mer -mer merrily, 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 merrily. Life is. Lúc này thì life sẽ nối sang y thành life is. Và đôi khi bạn sẽ thấy một số bài hát họ đọc là lives, Tức là âm ph này là vô thanh. Đang kẹp giữa âm i và âm y tiếp theo là hữu thanh. Nó có thể bị biến thành âm v rồi nối sang. Tùy có người thì giữ nguyên là âm ph, có người thì biểu chuyển sang thành âm v. Life is but a But kết thúc là âm t vô thanh bị kẹp giữa âm o và âm ơ này trở thành hữu thanh. But a dream âm y này là âm y căng và bạn kết thúc âm m này kéo dài đến hết bài hát. Life is but a dream. Sự kết hợp của đ và r cũng là một sự kết hợp khó giống như tr thì tr này chúng ta không nói là dr dream mà nó bị biến thành âm d như này dream, stream, dream Và chúng ta cũng thể để ý thấy ở đây là có từ stream và từ dream là rhyme với nhau Cảm ơn các bạn